24 giờ trôi qua, chính trường thế giới có những thông tin gì đáng chú ý? Khẳng định chắc nịch rằng Iran chính là kẻ đứng sau vụ tập kích tàu dầu của Israel ngoài khơi bờ biển Oman. Mỹ và Anh đồng loạt lên tiếng đe dọa Iran sẽ bị đáp trả tương xứng. Trong khi đó, Ấn Độ, Trung Quốc lập thêm đường dây nóng khẳng định mối quan hệ chân thành. Căng thẳng với Nga leo thang, Georgia và Mỹ trình tổ chức tập trận chung. Hàn Quốc lên kế hoạch thăm Mỹ vào tháng 9, tập trung điều phối chính sách về Triều Tiên. Anh tuyên bố sẽ không ngăn cản Scotland tổ chức trưng cầu ý dân về độc lập. Thủ tướng New Zealand xin lỗi cộng đồng Thái Bình Dương vì truy quét người nhập cư vào những năm 1970. Mỹ thúc ép Tổng thống Tunisia nhanh chóng trở lại con đường dân chủ. Tại Đức, cảnh sát bắt giữ hàng trăm người biểu tình quá khích ở Berlin liên quan đến Covid-19. Anh yêu cầu du khách Pháp phải cách ly, Bộ trưởng Pháp gọi đây là phân biệt đối xử. Ai Cập là một trong những quốc gia khô hạn nhất hành tinh. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, liên quan đến cáo buộc Iran tấn công tàu dầu Mercer Street ngoài khơi bờ biển Oman mới đây, Mỹ và Anh khẳng định Iran chính là nước đứng sau hành động này, đồng thời dọa rằng sẽ có biện pháp đáp trả tương xứng. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết trong thông cáo đề cập đến vụ tấn công tàu dầu Mercer Street ngoài khơi Oman, rằng sau khi đánh giá thông tin sẵn có, chúng tôi tin rằng Iran đã sử dụng máy bay không người lái tự sát mang thuốc nổ để thực hiện vụ tấn công khiến 2 người thiệt mạng. Không có lý do gì để biện minh cho hành động này. Ông Blinken cho biết Mỹ đang phối hợp với các đối tác để xem xét những bước đi tiếp theo, cũng như tham vấn với chính phủ các nước trong khu vực để chuẩn bị cho phản ứng phù hợp sắp được áp dụng. Ngoại trưởng Anh Dominic Raab cho biết kết quả điều tra của nước này cho thấy Iran đã sử dụng nhiều UAV để thực hiện các đòn tấn công. Ông nhấn mạnh, Anh tin rằng cuộc tấn công là cố ý, có mục tiêu rõ ràng và vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế. Anh đang làm việc với các đối tác quốc tế để ra phản ứng thống nhất. Tàu dầu Mercer Street do Israel quản lý bị tấn công vào đêm 29 tháng 7 khi đang đi từ Dar es Salaam đến Fujairah và không mang theo hàng hóa. Chiến dịch thương mại hàng hải Anh UKMTO, nhóm chuyên trách chống cướp biển của Hải quân Anh cho biết tàu dầu này khi đó cách bờ biển Oman khoảng 152 hải lý. Mới đây, lục quân Ấn Độ ở Kondrala, phía bắc bang Sikkim và quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLA tại Kampazong thuộc khu tự trị Tây Tạng đã thiết lập một đường dây nóng nhằm tăng cường sự tin cậy lẫn nhau và mối quan hệ được cho là chân thành dọc khu vực biên giới. Theo tuyên bố của lục quân Ấn Độ, lực lượng ở Kondrala, phía bắc bang Sikkim và quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc PLA tại Kampazong thuộc khu tự trị Tây Tạng đã thiết lập một đường dây nóng, mục đích là để tăng cường sự tin cậy và mối quan hệ chân thành dọc khu vực biên giới. Tuyên bố còn nêu rõ, lễ khánh thành có sự tham gia của các chỉ huy trên thực địa của quân đội hai nước và hai bên đã trao đổi thông điệp về tình hữu nghị và hòa hợp qua đường dây nóng. Sự kiện này trùng với ngày thành lập PLA 1 tháng 8. Tuyên bố khẳng định các lực lượng vũ trang hai nước có những cơ chế liên lạc lâu đời ở cấp chỉ huy thực địa. Các đường dây nóng này trong các lĩnh vực khác nhau đã góp phần đáng kể vào việc tăng cường liên lạc và duy trì hòa bình yên tĩnh ở biên giới. Ấn Độ và Trung Quốc hiện có 2 đường dây nóng quân sự ở Đông Ladakh, tại Chushul và Dulakbek Odi, cùng với những đường dây nóng khác. Trước đó vào ngày 31 tháng 7, hai bên đã tổ chức cuộc đàm phán cấp tư lệnh quân đoàn lần thứ 12. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa công bố về kết quả của sự kiện này. Theo The Hindu, kể từ khi hai nước đối đầu nhau ở Đông Ladakh vào tháng 5 2020, ngoài các cuộc hội đàm cấp tư lệnh quân đoàn, hai bên cũng đã tổ chức 10 cuộc đàm phán cấp thiếu tướng, 55 cuộc đàm phán cấp chuẩn tướng và khoảng 1.450 cuộc gọi điện thoại qua 2 đường dây nóng này. Thưa quý vị, vào ngày Chủ nhật vừa qua, thì Georgia đã cùng với Mỹ và các thành viên NATO khác tham gia vào cuộc tập trận chung gần Bisili trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và các thành viên NATO đang gia tăng. Nga, quốc gia có biên giới với Georgia, hồi tháng 6 cho biết họ đã bắn cảnh cáo và thả bom vào đường đi của một tàu chiến Anh để đuổi tàu này ra khỏi vùng biển đen ngoài khơi Crimea. Georgia đã cùng với Mỹ và các thành viên NATO khác tham gia cuộc tập trận chung gần Bisili mang tên là Agile Spirit với sự tham gia của khoảng 2.500 nhân viên từ 15 lực lượng đồng minh và đối tác. Trong cuộc tập trận, các binh sĩ nhảy dù thực hành đổ bộ đường hàng không tại các khu vực huấn luyện gần thủ đô Georgia. Nga và Georgia đã xảy ra một cuộc chiến vào năm 2008.
và khoảng 1/5 lãnh thổ của Georgia vẫn bị quân đội Nga đồn trú. Và cũng trong ngày Chủ nhật hôm qua, giới chức Hàn Quốc cho biết Thứ trưởng Bộ Thống nhất Hàn Quốc Choi Yong-chun có kế hoạch thăm Mỹ trong bối cảnh Seoul tìm kiếm đối thoại và hòa giải với Bình Nhưỡng sau khi Triều Tiên khôi phục các đường dây liên lạc liên triều. Theo báo giới Hàn Quốc, các quan chức Bộ Thống nhất nước này cho biết Thứ trưởng Choi Yong-chun đã thực hiện các bước cần thiết cho chuyến thăm Mỹ, dự kiến diễn ra vào tháng 9, chẳng hạn như tiêm vaccine ngừa COVID-19 và đề nghị miễn cách ly. Một quan chức cho biết chuyến công du đến Mỹ của Thứ trưởng Choi nằm trong khuôn khổ nỗ lực sau Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Hàn hồi tháng 5, đồng thời thiết lập sự đồng thuận về chính sách đối với Triều Tiên sau khi đường dây liên lạc liên triều được khôi phục gần đây. Tuần trước, Triều Tiên khôi phục 4 đường dây nóng với Hàn Quốc mà họ đã cắt vào tháng 6 năm ngoái do tức giận về các tờ rơi tuyên truyền chống Bình Nhưỡng mà các nhà hoạt động ở Hàn Quốc đã thả qua biên giới vào Triều Tiên. Chuyển sang một thông tin tiếp, trong một cuộc phỏng vấn với báo Sunday Mail ngày 1 tháng 8, Chánh văn phòng nội các của Anh Michael Gove cho biết chính phủ Vương quốc Anh sẽ không cản trở cuộc trưng cầu dân Ý lần thứ hai về độc lập của Scotland nếu đây là nguyện vọng không thay đổi của công chúng. Ông Gove nói rằng mặc dù hiện nay không phải là thời điểm thích hợp để đặt ra vấn đề độc lập, tuy nhiên ông cho rằng trong hoàn cảnh thích hợp, chính phủ sẽ không ngăn cản công chúng Scotland bày tỏ quan điểm về vấn đề này. Ông Gove đưa ra phát biểu trên khi chính phủ Scotland đang gia tăng áp lực chính trị để tổ chức một cuộc bỏ phiếu mới về nền độc lập của vùng lãnh thổ này. Đảng Dân tộc Scotland SNP từng nhiều lần khẳng định quyết tâm sẽ tổ chức trưng cầu dân Ý lần thứ hai về khả năng tách Scotland khỏi Vương quốc Anh và Bắc Ireland. Mới đây, Ấn Độ đã bắt đầu đảm nhận vị trí Chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc và sẽ tổ chức các cuộc thảo luận trong tháng 8 2021. Ấn Độ tiếp quản vị trí Chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an từ Pháp. Nhân dịp này, Đại sứ Pháp tại Ấn Độ Emmanuel Lenien cho biết sẽ cam kết làm việc với Ấn Độ về các vấn đề chiến lược như an ninh hàng hải, gìn giữ hòa bình và chống khủng bố, đồng thời duy trì một hệ thống đa phương dựa trên luật lệ để đối mặt với nhiều cuộc khủng hoảng đang diễn ra hiện nay. Đây là nhiệm kỳ chủ tịch đầu tiên của Ấn Độ trong Hội đồng Bảo an, nhiệm kỳ 2021-2022, với tư cách là thành viên không thường trực. Trong thông điệp qua video, đại diện thường trực của Ấn Độ tại Liên Hiệp Quốc, tiến sĩ Tirumurti cho biết Ấn Độ rất quan tâm đến vấn đề chống khủng bố. Trong ngày 2 tháng 8, ngày làm việc chính thức đầu tiên trong nhiệm kỳ chủ tịch của Ấn Độ, Đại sứ Tirumurti đã tổ chức cuộc họp báo tại trụ sở Liên Hiệp Quốc để công bố chương trình làm việc của Hội đồng Bảo an trong tháng này. Vào ngày 1 tháng 8 vừa qua, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đã đưa ra lời xin lỗi chính thức tới cộng đồng Thái Bình Dương về các cuộc truy quét người nhập cư do phân biệt chủng tộc diễn ra vào những năm 1970, dẫn đến việc nhiều người bị trục xuất và truy tố. Cuộc truy quét này gọi là cuộc đột kích bình minh, diễn ra từ năm 1974 đến năm 1976 trong bối cảnh nền kinh tế New Zealand đang suy thoái và chính phủ cấm lao động nhập cư từ Thái Bình Dương ở quá hạn thị thực làm việc của họ. Trước hàng trăm người tham dự, bà Ardern cho biết các thành viên của các cộng đồng này đang phải tiếp tục chịu đựng và mang những vết sẹo về phân biệt chủng tộc. Vừa qua, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan kêu gọi Tổng thống Tunisia Kais Saied phát thảo một lộ trình để nhanh chóng trở lại với con đường dân chủ sau khi ông nắm quyền điều hành vào Chủ nhật tuần trước. Trước đó, ông Kais Saied đã ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia về đại dịch COVID-19 và cách chức thủ tướng đóng băng quốc hội và giành quyền kiểm soát hành pháp. Động thái này được người dân hoan nghênh, tuy nhiên lại bị đối thủ của ông cho rằng đây là đảo chính. Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng cho biết trong một cuộc điện đàm, ông Sullivan nhấn mạnh ông Saied cần phải nhanh chóng thành lập một chính phủ mới do thủ tướng có năng lực lãnh đạo để ổn định nền kinh tế của Tunisia và đối phó với đại dịch COVID-19 cũng như đảm bảo sự hoạt động của Quốc hội. Mới đây, Bộ trưởng Năng lượng và Khai thác của Peru, ông Ivan Merino, nói với Reuters rằng nước này đang tìm kiếm một thỏa thuận mới trong lĩnh vực khai khoáng, vốn là lĩnh vực trọng tâm trong nền kinh tế của quốc gia này. Trong cuộc phỏng vấn đầu tiên kể từ khi trở thành Bộ trưởng hôm thứ Năm 29 tháng 5, ông cho biết các mỏ khai thác không chỉ cần kiếm tiền cho các công ty tư nhân và tạo ra doanh thu từ thuế. Họ cũng nên giúp đỡ người dân thông qua cải thiện cơ sở hạ tầng, tôn trọng cộng đồng bản địa và bảo vệ môi trường tốt hơn. Ông Merino cũng cho biết ông sẽ phát triển các lĩnh vực khai thác bằng cách tiếp cận một quốc gia nổi tiếng trong khu vực với nền văn hóa và hệ sinh thái khác nhau. Theo Kyodo News, vừa qua Nhật Bản đã ký một thỏa thuận với Mông Cổ để gia hạn 8 triệu đô la Mỹ viện trợ không hoàn lại nhằm giúp nước này chống lại đại dịch COVID-19.
Theo thỏa thuận, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA sẽ cung cấp cho Mông Cổ các thiết bị dây chuyền lạnh như phương tiện vận chuyển vaccine lạnh càng nhanh càng tốt. Khoản viện trợ mới cho Mông Cổ được ký kết giữa JICA và chính phủ Mông Cổ tại Ulaanbaatar vào ngày 19 tháng 7 là một phần của mạng lưới hỗ trợ một dặm cuối cùng, một dự án của chính phủ Nhật Bản nhằm đảm bảo mọi quốc gia đều được tiêm chủng. Gần đây, JICA cũng đã ký các thỏa thuận tương tự với Zimbabwe và Palestine, trị giá lần lượt là 430 triệu yên và 897 triệu yên. Mới đây, người dân ở thành phố Tokyo, Nhật Bản đã bày tỏ sự lo lắng về việc dịch bệnh đang diễn biến ngày một tệ đi, khi Tokyo cứ liên tục ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục mỗi ngày. Cụ thể là vào ngày 31 tháng 7, chính quyền thủ đô cho biết số ca nhiễm tăng lên mức kỷ lục hơn 4.000 người. Tất nhiên, tôi lo lắng về số lượng ca mắc đang tăng lên. Cũng có một số người xung quanh tôi bị nhiễm bệnh. Đây không phải là một điều tốt lành gì, nhưng tôi cảm thấy chúng ta phải sống chung với nó thay vì lo lắng mà không thể làm được gì. Tôi nghĩ chỉ cần người dân cẩn thận hơn trong cuộc sống hàng ngày của mình. Số ca nhiễm mới kỷ lục này được công bố một ngày sau khi Nhật Bản quyết định mở rộng phạm vi áp dụng tình trạng khẩn cấp về y tế do dịch COVID-19 ra 4 tỉnh. Trong đó có 3 tỉnh giáp với thủ đô Tokyo là Chiba, Kanagawa, Saitama và tỉnh Osaka ở phía Tây. Đây là 4 tỉnh đang nằm trong danh sách áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm. Đứng trước tình hình đó, trong ngày 1 tháng 8, Thống đốc Tokyo bà Yuriko Koike đã kêu gọi công chúng tuân thủ các quy trình y tế và tiêm phòng sau khi ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục trong nhiều ngày liên tiếp. Bà Koike đã tham gia một trung tâm tiêm chủng nằm trong một lối đi ngầm nối với ga Tokyo, được thành lập với mục đích tiêm chủng cho 2.000 nhân viên giáo dục và những người khác mỗi ngày. Mọi người được tiêm chủng càng sớm càng tốt, đặc biệt là bằng cách tăng tốc việc tiêm chủng cho những người ở độ tuổi 40 và 50. Số ca nhiễm bị chuyển nặng trong độ tuổi này đang ngày một tăng cao. Bà cho biết các số ca mắc chủ yếu là người địa phương chứ không phải do người nước ngoài. Vì vậy, việc đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng cho toàn bộ người dân lại càng được chú trọng hơn. Chuyển sang một thông tin về không gian, vừa qua, ông Dmitry Rogozin, Tổng giám đốc Cơ quan Vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos, cho biết đã xảy ra tình trạng hạ áp suất kéo dài ở mô đun Zvezda của Nga trên trạm không gian quốc tế ISS. Tình trạng giảm áp xảy ra suốt 2 tuần trước khi Nga phóng mô đun nghiên cứu Nauka lên ISS. Nauka đã kết nối với mô đun dịch vụ Zvezda vào ngày 29 tháng 7. Theo ông Rogozin, sự cố xảy ra cho mô đun Zvezda đến từ một vụ rò rỉ không khí ở buồng chuyển tiếp biệt lập. Ông cũng xác nhận áp suất của mô đun dịch vụ vào ngày 29 tháng 7 đã sụt giảm khoảng 1/3 so với mức của ngày 14 tháng 7. Từ năm ngoái, Roscosmos đã phát hiện sự cố rò rỉ không khí ở mô đun Zvezda, khoang sinh hoạt của 2 phi hành gia Nga và nơi lắp đặt hệ thống hỗ trợ sự sống, năng lượng và xử lý dữ liệu của trạm ISS. Dù không gây nguy hiểm cho các nhà du hành vũ trụ trên trạm, tình trạng rò rỉ vẫn diễn ra bất chấp nỗ lực phá những vết nứt trên trạm. Liên quan đến sự cố xảy ra vào ngày mô đun Nauka kết nối, Roscosmos cho hay đã xảy ra lỗi phần mềm cũng như con người khiến các động cơ đẩy phản lực của Nauka bất ngờ được kích hoạt. Trong nỗ lực đối phó làn sóng dịch COVID-19 do biến thể Delta, vào ngày 1 tháng 8, Thủ tướng Campuchia Hun Sen cho biết nước này sẽ bắt đầu chiến dịch tiêm mũi tăng cường, kết hợp vaccine AstraZeneca và các vaccine Sinopharm, Sinovac của Trung Quốc. Mũi tăng cường mũi thứ 3 sẽ được triển khai tiêm cho nhóm đối tượng ưu tiên là nhân viên tuyến đầu, dự kiến từ 500.000 đến 1 triệu người. Thủ tướng Hun Sen cũng cho biết nước này sẽ mua thêm vaccine AstraZeneca thông qua cơ chế COVAX để sử dụng cho chiến dịch tiêm mũi tăng cường. Số vaccine Johnson & Johnson do Mỹ tài trợ sẽ được tiêm cho người dân ở miền Đông Bắc Campuchia. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Delta được phát hiện ở những trường hợp lao động quay về từ Thái Lan thông qua ngõ biên giới và hiện đã xuất hiện trong cộng đồng. Bên cạnh đó, thì Thủ tướng Hun Sen cũng bày tỏ ý định tiêm chủng cho đối tượng trẻ em từ 10 đến 11 tuổi, nhưng tùy thuộc khuyến nghị của WHO và các nhà sản xuất vaccine. Tính đến ngày 31 tháng 7, thì hơn 7,3 triệu người trưởng thành ở Campuchia đã được tiêm mũi đầu tiên, chiếm 73% dân số trưởng thành. Trong số này, thì 4,7 triệu người tiêm đủ mũi. Hiện Campuchia triển khai tiêm ngừa COVID-19 cho nhóm đối tượng từ 12 đến 17 tuổi. Trong bối cảnh lo ngại số ca nhiễm tăng vọt trong các kỳ nghỉ lễ, cảnh sát Đức đã tiến hành kiểm tra tại chỗ đối với khách du lịch, yêu cầu tất cả những khách du lịch chưa tiêm phòng phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Trước đây, chỉ những hành khách của hãng hàng không mới cần phải xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính nếu họ không được tiêm chủng và chưa khỏi bệnh với Covid-19 trong 6 tháng. Những người đi vào bằng đường bộ, đường sắt hoặc đường biển không bắt buộc phải làm như vậy. Động thái này diễn ra trong bối cảnh lo ngại ngày càng tăng về việc du khách mang Covid-19 trở lại sau kỳ nghỉ hè, khi biến thể Delta được báo cáo đã lây lan khắp các điểm nóng du lịch. Người phát ngôn cảnh sát Verna Appelman tại biên giới với Áo cho biết họ đang kiểm tra một cách ngẫu nhiên, phải mất thêm vài phút để làm điều đó, nhưng nhìn chung thì quy trình không thay đổi quá nhiều. Trẻ em dưới 12 tuổi được miễn quy tắc kiểm dịch mới này. Tại Đức thì số ca mắc đã tăng từ đầu tháng 7 sau hơn 2 tháng giảm đều đặn. Vào Chủ nhật thì nước này ghi nhận thêm 2.097 ca mắc mới và 1 ca tử vong. Về tiến trình tiêm chủng thì Đức có khởi đầu chậm chạp nhưng sau đó đã tăng tốc đáng kể. Hơn một nửa dân số hiện đã được tiêm 2 mũi, làm giảm đáng kể mức độ nghiêm trọng và khả năng gây tử vong của căn bệnh này. Cũng tại Đức, mới đây, cảnh sát đã bắt giữ khoảng 600 người tụ tập biểu tình trên nhiều đường phố ở thủ đô Berlin, phản đối các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhằm kiểm soát đại dịch Covid-19, bất chấp lệnh cấm của chính quyền. Do lo ngại về cuộc biểu tình vi phạm quy định về phòng chống dịch Covid-19, Tòa án Berlin đã ra lệnh cấm tổ chức các cuộc biểu tình của phong trào Querdenker. Tuy vậy thì bắt đầu từ trưa ngày 1 tháng 8, hàng ngàn người đã tụ tập thành nhiều điểm và tuần hành qua các tuyến phố. Khoảng 2.200 cảnh sát đã triển khai để sẵn sàng ứng phó trong các trường hợp cần thiết. Cảnh sát cũng tạo thành hàng rào nhằm ngăn chặn các cuộc tuần hành của người biểu tình. Nhiều người biểu tình quá khích đã tìm cách phá hàng rào của cảnh sát để tiếp tục cuộc tuần hành, khiến cảnh sát phải sử dụng hơi cay để giải tán người biểu tình. Theo người phát ngôn cảnh sát Berlin, người biểu tình hầu hết không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang và thậm chí tấn công lực lượng an ninh đang làm nhiệm vụ, khiến cảnh sát phải sử dụng hơi cay và nghiệp vụ để khống chế các đối tượng quá khích. Đến tối ngày 1 tháng 8 thì đã có hơn 600 người bị bắt giữ và khoảng 10 nhân viên cảnh sát bị thương trong cuộc đụng độ ở Berlin. Vừa qua, ông Clement Bern, Bộ trưởng Ngoại giao các vấn đề châu Âu cho biết trong một cuộc phỏng vấn trên đài truyền hình LCI rằng quyết định của Anh về việc áp dụng các biện pháp cách ly đối với du khách đến từ Pháp, chứ không phải đối với những người đến từ các quốc gia Liên minh châu Âu khác, là phân biệt đối xử và không dựa trên cơ sở khoa học. Trước đó thì Anh cho biết họ sẽ cho phép những du khách đã được tiêm phòng đầy đủ từ EU và Mỹ đến nước này mà không cần cách ly từ tuần tới, nhưng họ sẽ xem xét lại các quy định đối với du khách từ Pháp. Tuy nhiên thì khi được hỏi Pháp có ăn miếng trả miếng với Anh về việc này hay không, ông Bern nói chưa có kế hoạch đó. Chính phủ Anh cho biết họ đang giữ các quy tắc cách ly đối với du khách từ Pháp là do lo ngại về biến thể Beta, nhưng các quan chức Pháp cho biết phần lớn các ca mắc biến thể này đến từ đảo La Réunion ở Ấn Độ Dương. Trước đại dịch, Pháp là điểm du lịch phổ biến thứ 2 của Anh sau Tây Ban Nha. Chuyển sang một thông tin về môi trường, hiện nay, Ai Cập là một trong những quốc gia khô hạn nhất trên thế giới và hiện đang đối mặt với tình trạng khan hiếm nước. Bộ trưởng Thủy lợi và Tài nguyên nước Ai Cập Mohammed Adel Ati ngày 1 tháng 8 cho biết, nguồn cung nước của Ai Cập hiện ước khoảng 60 tỷ mét khối một năm, trong khi tổng nhu cầu lên tới 114 tỷ mét khối một năm. Ông Abdel Ati lưu ý, trong khi lượng nước mưa rất hạn chế, ước vào khoảng 1 tỷ mét khối, và nguồn nước ngầm sâu không thể tái tạo được đánh giá là không đáng kể. Theo Bộ trưởng Abdel Ati, sự thiếu hụt này được bù đắp bằng cách tái sử dụng nước thải nông nghiệp và nước ngâm bề mặt ở vùng châu thổ. Bên cạnh việc nhập khẩu các sản phẩm thực phẩm từ nước ngoài tương ứng với 34 tỷ mét khối nước mỗi năm. Cũng theo quan chức này, thì Ai Cập là một trong những quốc gia trên thế giới bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu do mực nước biển dâng cao và tác động bất ngờ của tình trạng nóng lên toàn cầu đối với các nhánh của cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như sóng nhiệt, sóng lạnh và mưa xối xả. Ông Abdel Ati cũng nhấn mạnh đến các mối đe dọa do biến đổi khí hậu gây ra đối với sự phát triển bền vững cũng như quyền sử dụng nước của Ai Cập. Theo ông, biến đổi khí hậu sẽ tác động đến nguồn nước, nông nghiệp, an ninh lương thực, năng lượng, y tế, các khu vực ven biển và các hồ ở phía bắc của Ai Cập. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần trên kênh FBNC. Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình ngày mai.